chào tất cả các bạn, mình là Thục Nhi của VR Workshop. Mình sẽ là người đồng hành và hướng dẫn các bạn trong quá trình luyện tập tô màu mô hình. Đây là sản phẩm mẫu của mình trong ngày hôm nay. Thì đây cũng là một mẫu khá là cơ bản, rất là phù hợp với những bạn mới bắt đầu luyện tập tô màu mô hình. Thì bây giờ mình sẽ bắt đầu tô mô hình này ha. Bây giờ thì mình sẽ tô phần áo của nó trước. Mình sẽ sử dụng 3 loại màu này. Bởi vì màu đen cũng khá là khó để cân chỉnh lượng màu sao cho phù hợp, nó rất là dễ bị đậm trong quá trình tô, thì mình có thể nhỏ một giọt màu đen ra bên ngoài và sau đó thì mình chấm từng ít một để pha theo cái tỷ lệ chuẩn của nó ha. Nhớ khuấy màu cho thật là đều tay nha các bạn. Mình có thể test màu ra palette. Đến khi nào mà mình cảm thấy là màu nó đã ok rồi thì mình mới bắt đầu tô ha. Mình sẽ dùng một cây cọ có diện tích lớn hơn để tô, bởi vì cái mảng này diện tích cũng khá là lớn các bạn. Bởi vì màu này lên cũng khá là rõ và đậm, thì chúng ta sẽ tô khoảng 2 lớp ha, thì màu sẽ lên đẹp rồi các bạn. Chúng mình cứ tô thật là từ từ và thật là kỹ từng cái góc của mô hình ha. Trong quá trình tô thì chúng mình hạn chế để cho màu bị khô nha các bạn, bởi vì khi màu khô thì nó rất là dễ bị đọng trong những cái kẽ của mô hình, thì chúng ta nhớ pha loãng màu hơn một xíu. Khi mà các bạn tô chồng thêm một lớp khác thì các bạn có thể dùng máy sấy để sấy cho cái lớp cũ thật là khô. Bởi vì khi mà cái lớp cũ chưa khô mà các bạn chồng một cái lớp khác lên thì màu nó rất là dễ bị xê dịch, dẫn đến cái tình trạng là loang lỗ và không đều màu.
Sau mỗi mảng thì chúng ta nhớ là kiểm tra xem là những cái kỹ nào mà mình còn sót, là mình chưa có tô đến, thì chúng ta sẽ kiểm tra lại và tô ha. Tiếp đến thì mình sẽ tô mảng trung gian của phần áo. Các bạn nhớ canh đúng tỷ lệ của màu từng mảng ha. Khi mà các bạn đã pha màu quen thì các bạn có thể pha trực tiếp trên palette. Đối với những cái mảng mà nó có diện tích nhỏ thì sau khi hết chúng ta vẫn có thể dễ dàng pha lại thì đúng với tỷ lệ đó luôn ha. Như bài trước mình đã nói thì chúng ta sẽ bắt đầu vẽ đường chu vi trước, và sau đó thì chúng ta mới bắt đầu tô cái diện tích ở bên trong ha. Nhớ là để cho màu loãng một xíu nha các bạn. Loãng thì màu nó lên trên mô hình mới được mịn. Ở đây thì mình sử dụng cây cọ số 2 bởi vì cái đầu nó vát khá là nhọn, rất là dễ trong cái việc mà vẽ chu vi cũng như là tô cái phần ở bên trong. Đối với những cái bạn mà mới bắt đầu luyện tập thì các bạn có thể sử dụng những cái cọ nhỏ hơn để vẽ chu vi, như là cọ số 0 hay là cọ số 1 ha. Các bạn cứ lựa chọn loại cọ sao cho phù hợp với kỹ năng của mình nhất ha các bạn.
Tiếp theo thì mình sẽ tô phần da của nó ha. Thì phần da của nó cũng sẽ có 3 mảng, đó là mảng tối, mảng trung gian và mảng sáng. Thì bây giờ mình sẽ bắt đầu pha mảng tối trước. Mình sẽ pha từ màu hồng, màu nâu và màu trắng ha. Trong quá trình mà chúng ta pha màu thì chúng ta nhớ là cái tỷ lệ của nó như thế nào, để sau khi mà hết màu thì chúng ta có thể dễ dàng pha lại ha. Mình cũng sẽ pha luôn màu trung gian. Màu trung gian thì nó sẽ nhạt hơn, và giống như màu đen khi nãy thì mình vẫn sẽ nhỏ màu hồng và màu nâu ra để chúng ta có thể dễ dàng kiểm soát cái lượng màu. Rồi thì bây giờ mình sẽ bắt đầu tô mảng tối nha. Bởi vì mảng tối này cũng khá là dễ lên màu nên mình sẽ tô khoảng từ 2 tới 3 lớp màu ha. Với những cái mảng mà diện tích to như thế này thì chúng ta có thể sử dụng một cây cọ có cái đầu to một xíu để có thể tiết kiệm thời gian hơn ha. Ở những cái nơi mà còn chi tiết như thế này thì chúng ta nhớ tô cẩn thận hơn một xíu ha, hoặc chúng ta có thể sử dụng một cây cọ có cái đầu nhỏ hơn để có thể tô dễ dàng hơn ha. Rồi mình sẽ tiếp tục tô xuống phần tay ha. Nhớ tô kỹ cho mấy cái kỹ luôn nha các bạn.
mình sẽ tiếp tục tô lớp thứ hai các bạn. Mình nghĩ là màu này thì tô lớp thứ hai nó sẽ lên đều và đẹp rồi á. Tiếp theo thì mình sẽ tô phần trung gian của quần ha. Thì mình sẽ sử dụng màu cam gốc luôn, bởi vì cái màu mẫu của nó cũng khá là sáng, thì mình sẽ không pha màu cam với màu nào hết ha. Với những mảng nhỏ này thì mình sẽ dùng cọ số 0 để tô ha. Tiếp đến thì mình sẽ sử dụng màu nâu để tô phần dày của nó. Thì màu nâu này cũng là màu nâu gốc luôn các bạn. Chúng mình cứ tô từ từ và hạn chế lim vào những cái phần mà chúng ta đã tô rồi ha. Thì cái phần dày này mình vẫn sẽ tô 2 lớp các bạn. Thì với màu nâu này khá là đậm nên tô 2 lớp thì màu nó sẽ lên được rõ rồi ha. Tiếp đến thì mình sẽ tô phần vớ hoặc là cái phần ống quần của nó. Thì mình sẽ pha từ một cái màu vàng nhạt hơi ánh xanh, một xíu vàng đồng và một xíu đen. Mình sẽ pha trực tiếp lên trên palette luôn nha các bạn, bởi vì diện tích của phần này cũng khá là nhỏ. Mình cũng sẽ tô màu này khoảng từ 2 tới 3 lớp với các bạn. Mình sử dụng máy sấy để sấy khô lớp thứ nhất, rồi sau đó mình sẽ tiếp tục với lớp thứ hai ha.
Tiếp đến thì mình sẽ pha mảng trung gian. Mình sẽ pha từ cái màu khi nãy mình vừa tô xong ha. Mình sẽ thêm màu trắng, rồi mình sẽ dùng màu đó để tô mảng trung gian. Mình cũng sẽ pha trực tiếp ở trên palette luôn nha các bạn. Khi các bạn tô chưa quy thì các bạn có thể dùng những cái cây cọ nhỏ hơn để tô trên những cái mảng mà có diện tích nhỏ như thế này ha. Và mình sẽ tô 2 lớp cho cái mảng trung gian này. Ở những cái phần bị lem thì chúng ta có thể dùng cái màu mà khi nãy chúng ta tô để che lại. Tiếp theo thì mình sẽ dùng một cái màu mà tương tự như cái màu của ống quần để tô cho phần trung gian của phần giày nha các bạn. Mình sẽ tiếp tục lấy phần màu của phần ống quần để tô cho phần cánh tay áo. Và cái màu trung gian của nó thì cũng sẽ tương tự như cái màu trung gian của phần quần. Khi mà tô ở phần cánh tay áo này thì các bạn nhớ là nên sử dụng một cây cọ có đầu nhọn, bởi vì chúng ta có thể dễ dàng đi vào trong những cái kẽ của phần cánh tay chẳng hạn. Và các bạn nhớ là đừng có để màu đọng ở trong những cái phần kẽ của áo, bởi vì khi đó thì màu nó sẽ khô lại và nó sẽ không có được mịn nữa. Trong quá trình tô thì chúng mình hạn chế để cho màu bị khô nha các bạn, bởi vì khi màu khô thì nó rất là dễ bị đọng trong những cái kẽ của mô hình. Thì chúng ta nhớ pha loãng màu hơn một xíu.
Ở trong video thì mình đã sử dụng cọ số 0 để tô cho mảng trung gian này, bởi vì sẽ có những cái chỗ mà chúng ta cần độ sắc nét như là ở phần mắt, phần chân mày. Vì thế nên là mình đã sử dụng cái cọ này để tô. Trong quá trình tô thì các bạn nhớ giữ cho màu được loãng và ẩm, để khi mà tô lên mô hình thì màu nó sẽ được lên mịn hơn, cũng như là nó sẽ có một xíu độ bóng trong đó.
Mình sẽ tiếp tục tô mảng ở phần tay nha các bạn. Và mình vừa hoàn thành xong phần da trung gian. Tiếp theo thì mình sẽ tô những cái mảng tối ở phía mặt còn lại ha. Mình sẽ dùng cái màu tối nhất khi nãy. Tô một mảng tối tam giác ở phía mặt còn lại. Và cuối cùng thì mình sẽ tô những cái mảng sáng nhất ha. Mình sẽ sử dụng màu trắng để tô. Tiếp theo thì mình sẽ tô phần miệng bên trong. Mình sẽ sử dụng một màu đỏ đất, nó sẽ hơi tối một xíu để tô ở phần miệng bên trong của nó nha các bạn. Mình vẫn sẽ dùng một cây cọ có đầu nhỏ để có thể dễ dàng kê nét hơn. Tiếp theo thì mình sẽ sử dụng một màu hồng đất để tô cho phần lưỡi của nó. Và màu hồng này thì mình sẽ pha thêm một xíu màu đỏ khi nãy để cho nó tối hơn một xíu. Và cũng dùng cây cọ có đầu nhỏ khi nãy để tô luôn ha.
Và cuối cùng thì mình sẽ đi nét đen cho toàn bộ mô hình. Mình sẽ sử dụng một cây cọ có đầu thiệt là nhỏ và dài để có thể dễ dàng đi qua những cái kẽ của mô hình. Những cây cọ có đầu nhỏ như thế này thì nó sẽ khá là khó di chuyển cho những bạn mới sử dụng ở những lần đầu tiên. Thì các bạn cứ luyện tập mỗi ngày thì các bạn sẽ quen hơn ha. Những cái nét đen này thì mình dùng để nhấn những cái góc của mô hình cũng như là những nếp gấp của quần áo ha. Trong quá trình mà chúng ta đi nét đen, nếu mà lem thì chúng ta có thể dùng một cái tăm bông và nhúng ướt một xíu. Sau đó thì chúng ta lau đi nét đen đó rất là dễ dàng. Hoặc là nếu mà nét đen đó chúng ta bị lem với một mảng lớn thì chúng ta có thể dùng máy sấy và sấy khô mảng đó. Sau đó thì dùng những cái màu mà chúng ta pha trong ô và kê lại thì vẫn được nha các bạn.
tiên thì chúng ta cứ tô thật là chậm, thật là kỹ. Thì sau khi mà chúng ta tô khoảng từ 2 tới 3 con thì chúng ta sẽ dần quen dùng những cái cọ nhỏ như thế này để đê nét đen ha. Nhớ tô luôn cả phần đế giày là màu đen luôn nha các bạn.
Mình hy vọng là những chia sẻ của mình trong ngày hôm nay có thể giúp ích cho các bạn trong việc luyện tập tô màu mô hình. Các bạn hãy nhớ like và subscribe kênh để có thể dễ dàng nhận được thông báo của mình trong những video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye!